Ta-da! Xin chào các anh em. Mùa Giáng sinh đang đến và đương nhiên đây là dịp để các bạn yêu thích make up được thỏa mãn niềm đam mê của mình. Chuẩn bị đồ nghề và bắt đầu trang điểm cùng mình nhé. Trở lại thực tế với gương mặt mộc không hề make up của mình nào. Đầu tiên mình sẽ dùng kem lót của Monat. Sản phẩm này cấp ẩm vừa phải, kiềm dầu cũng vừa phải. Nói chung là mọi thứ đều rất vừa phải. Đặc điểm nổi trội ở sản phẩm này mà mình nhận thấy là nâng tông da và làm đều màu da khá tốt. Tiếp theo mình sẽ mix sản phẩm nền với sản phẩm highlight dạng cream theo tỷ lệ 1:1 để tạo lớp nền ẩm lấp lánh, cực kỳ hiệu ứng nếu các bạn đi tiệc buổi tối. Lần này mình quyết định sẽ tán nền bằng bông mút Cushion. Ngoài Cushion thì loại bông mút này cũng rất hiệu quả khi chúng ta sử dụng với các loại nền khác nhau, sẽ mang lại độ che phủ tốt hơn cho gương mặt. Một chút quầng thâm mắt sẽ được mình che đi bằng che khuyết điểm của NARS. Để việc tán kem được dễ dàng hơn, mình sẽ gập đôi bông mút lại và sử dụng ngón tay trỏ để tán ra. Việc làm này sẽ giúp các bạn che khuyết điểm được chính xác và hiệu quả. Còn lại chút vết thâm mụn và khóe mũi, miệng, mình phải dùng cái che khuyết điểm có độ che phủ cao hơn nữa mới có thể đạt được hiệu quả mong muốn. Thêm highlight vào phần xương gò má để lớp nền sẽ tạo hiệu ứng glow nổi bật hơn. Đang mùa lễ hội mà chúng ta có thể tha hồ make up lấp lánh. Một chút ở đầu mũi và cằm nữa nha các bạn. Với bước này chúng ta cần tan thật cẩn thận để highlight được hòa đều vào làn da, không bị bết lại. Mình mix hai màu má đỏ cam và cam hồng nhạt vào nhau để tạo hiệu ứng chuyển màu trên gò má. Thông thường chúng ta sẽ quen đến việc kết hợp các màu mắt vào nhau, nhưng việc kết hợp các màu má cũng sẽ giúp chúng ta có một gương mặt có chiều sâu và sống động hơn. Ngày hôm nay mình quyết định sẽ không dùng phấn phủ nữa mà hoàn toàn phụ thuộc vào em này. Vì ẻm rất tiện, nếu mà ai theo dõi mình lâu sẽ thấy mình rất hay sử dụng. Đầu tiên mình sẽ dùng highlight không nhũ để apply vào khu vực phía trong gương mặt. Việc này có tác dụng vừa giúp lớp nền phía trong được set cố định, vừa làm cho gương mặt cũng trở nên sáng sủa hơn. Sau đó chuyển sang khối tối để cho gương mặt mình nhỏ hơn nữa. Đợt này mình có tăng lên vài cân nên trông mặt mình cũng khá mũm mĩm hơn đôi chút. Và đừng quên sống mũi các bạn nhé. Lâu lắm rồi mình mới quay trở lại để tản mày dạng bột, vì dạo gần đây trend lông mày gầy sợi đang xuất thình xịch. Nhưng thỉnh thoảng quay trở lại dạng mày tản bột cũng thấy đẹp ghê. Như đã thành một thói quen thì cứ tạo màu cho lông mày xong là mình phải chuốt thêm một lớp mascara cho lông mày vào nếp và đều màu. Trông các sợi lông mày được xếp vào nhau ngay ngắn, trông thuận mắt hơn hẳn. Các bạn có thấy sự khác biệt giữa bên lông mày được vẽ và bên chưa không? Hôm nay bút chì sáp mắt của NYX mình sẽ dùng thay thế cho base mắt. Các bạn cũng có thể sử dụng sáp mắt các màu sắc khác nhau mà giống với cả màu mắt các bạn định lựa chọn để tăng hiệu quả hơn. Đầu tiên sẽ là màu vàng tan toàn bộ bầu mắt. Nhìn thấy tông màu này thôi là mình đã cảm nhận một chút không khí Noel rồi. Tiếp theo là màu cam blend 1/2 bầu mắt. Đây là kiểu đánh mát siêu cơ bản đúng không nào? Với make up look này mình sẽ tập trung điểm nhấn vào liner. Trước tiên sẽ là màu nâu đậm, dùng để kẻ một đường sát mí mắt,
và kéo dài về phía đuôi mắt. Mình sẽ lựa chọn kiểu hất đuôi mắt ngang cho make up lúc này. Sau đó dùng màu nhũ đồng để blend lên toàn bộ đường liner mà mình đã tạo trước đó. Giờ lấy một chút nhũ đỏ nâu để blend vào viền đuôi mắt và 1/3 đôi mắt dưới nữa. Cuối cùng là một chút nhũ trắng để blend lên bầu mắt tạo sự lấp lánh. Trong kiểu mắt thì khá đơn giản nhưng cũng đòi hỏi các bạn phải có sự tỉ mỉ. Hôm nay mình sẽ không dùng mi giả mà chỉ kẹp mi kỹ càng rồi dùng mascara hô biến hàng lông mi của mình trở nên dày dài và cong vút. Các bạn thấy không? Khi mi được kẹp và chuốt lên, trông mắt có hồn hơn hẳn. Chúng ta sẽ làm tương tự với bên mắt còn lại nhé. Mình quay trở lại với vùng má bằng việc sử dụng thêm màu vàng để blend vào vùng phía trong của gò má. Tèn ten, thêm một lớp highlight hạt to hơn để gương mặt trở nên lộng lẫy hơn nữa. Giờ là đến bước đánh son, cũng khá cầu kỳ đây. Đầu tiên sẽ là màu son cam đất phủ lên toàn bộ môi. Lấy tăm bông để di lại viền môi cho đẹp và tự nhiên hơn, tạo hiệu ứng mờ. Thêm một lớp son đỏ lạnh tan phía trong và nhạt dần ra. Một lớp son thin màu rượu nữa được apply ở phía trong lòng môi. Và cuối cùng là một lớp son bóng phủ lên trên lớp son thin. Vậy là chúng ta đã có một đôi môi rượu đầy bí ẩn và quyến rũ. Make up đã xong, bây giờ mình sẽ làm tóc một chút để hoàn thiện make up lúc này. Mình sẽ dùng hai loại sơn móng tay màu đỏ và màu xanh để phủ lên trên chiếc cặp tăm thông thường để đổi màu cho chúng phù hợp với cả Noel. Tiện đó mình cũng sơn luôn cho móng tay của mình màu tương tự luôn. Ta-da! Giờ cài phụ kiện này, đeo khuyên tai là bạn có thể sẵn sàng cho Noel được rồi. Chúng ta hãy cùng nhìn lại ảnh before và after nào. Chúc các bạn sẽ có một mùa Giáng sinh thật ấm áp và vui vẻ. Đừng quên like clip này và đăng ký kênh của mình rồi click vào biểu tượng quả chuông để các bạn có thể xem các video mới sớm nhất nhé. Bye bye, chào các bạn.